Cách đây 3 tháng, mình nhận được quyết định cho nghỉ việc từ công ty mà mình đã làm gần 10 năm nay. Hầu hết mọi người thì rất là sốc, còn mình thì mình thấy bình thường. Từ đợt Tết Covid đầu năm, mình khá là rảnh nên cả ngày mình chỉ nằm ở nhà. Mình bắt đầu suy nghĩ về mọi thứ, về việc mình có đang cảm thấy hạnh phúc hay không, về việc vì sao mà chụp ảnh từ một cái mình rất là thích, một cái mà mình sẵn sàng xin làm free chỉ để được đi chụp, mà bây giờ mình lại thấy chán ghét nó là như thế. Sau đấy có một lần, mình cũng không nhớ là đi chụp gì nữa, nhưng mà mình phát hiện ra là mình vẫn rất vui, vẫn rất phấn khích khi chụp, khi chỉnh ảnh rồi chia sẻ cái sản phẩm đấy cho mọi người. Lúc đấy mình mới nhận ra là cái mà mình chán ghét không phải là việc chụp ảnh, mà là công việc mình đang làm. Mình cũng biết đấy là một phần của công việc, và nếu như mình không chấp nhận cái chuyện đấy thì thay vì tiếp tục làm và phàn nàn, mình nên nghỉ. Vậy nên dù chưa hề có backup plan, mình vẫn quyết định là mình sẽ xin nghỉ việc vào đúng sinh nhật 30 tuổi của mình. Mình được công ty cho nghỉ sớm gần 2 tháng. Nó giống như là cái việc khó nhất trong cái kế hoạch của mình thì đã có người khác làm hộ cho mình rồi. Có lẽ là bởi vì mình đã làm công việc này quá là lâu rồi, gần 10 năm kể từ năm nhất đại học, nên khi mình bước ra khỏi nó, các thứ nó đến rất là chậm. Từng ngày mình bắt đầu cảm nhận được cái sự tự do, không còn ràng buộc, không còn áp lực công việc, không còn những tin nhắn hoặc cuộc gọi book đi chụp sát nút là mình phải cancel những cái lịch trình của riêng mình. Mình nhận ra là bây giờ mình có thể đi bất cứ đâu, bất cứ lúc nào, bao lâu cũng được, mà không phải xin phép ai cả, cũng không phải đi chơi mà lúc nào đầu óc cũng phải nghĩ đến công việc, lo công việc ở nhà như trước đây. Và điều quan trọng nhất đấy là mình không còn phải làm cái việc mà mình ghét nữa. Sau 1 tháng ở Sài Gòn, mình trở về nhà Hà Nội để bắt đầu đi du lịch Tây Bắc. Về đến nơi mới biết ngoài này đang mùa mưa, trên Tây Bắc mưa lũ sạt lở, nên kế hoạch đi chơi đành phải tạm gác lại. Những ngày ở nhà mình mới để ý là nhà mình thì cũ lắm rồi, cũng không đẹp. Tường thì ẩm mốc, bàn ghế giường tủ thì mối mọt, trần thì dột lên dột xuống. Nhưng mà mình lại có cảm giác rất là yên bình khi ở đây. Mình cảm thấy may mắn và biết ơn vì tất cả mọi thứ. Vì mình có mái nhà che nắng che mưa, vì có thức ăn hàng ngày không sợ đói, mình có gia đình, có người yêu yêu thương mình. Mình thấy quý cả những cái điều nhỏ nhặt như là những cái chậu cây mà bố mẹ mình trồng, rồi thì cái cửa sổ phòng mình mà hàng ngày có ánh nắng vào. Mình thấy quý cả những cơn mưa. Mặc dù mình biết là những người đi đường, đi làm hàng ngày thì chắc chẳng ai thích mưa đâu, nhưng mà thực sự là ở trong nhà nghe tiếng mưa bên ngoài, đặc biệt là buổi đêm nữa, nằm trong nhà đắp chăn mà nghe tiếng mưa thì rất là sướng. Mặc dù là vừa mất việc lại còn trong cái thời buổi Covid khó khăn nữa, nhưng mà thực sự mình cảm thấy như mình đang có tất cả mọi thứ. Hôm đấy là một buổi tối, đang đánh răng thì tự dưng mình nghĩ là sao không kéo dài cái thời gian này ra. Đây là lần đầu tiên trong 10 năm mà mình có thể ngồi xuống tận hưởng cuộc sống một cách chậm rãi, mà đầu óc hoàn toàn thoải mái, không phải lo nghĩ gì cả. Sao không cho mình hẳn 1 năm không phải lo nghĩ về chuyện kiếm tiền, để mình có thể sống chậm lại, quan sát mọi thứ, cảm nhận những thứ trong cuộc sống mà 10 năm qua vì quá là vội vã mà mình đã bỏ lỡ. Mình muốn dành nhiều thời gian hơn cho những người quan trọng với mình, và dành nhiều thời gian hơn cho chính bản thân mình. Mình muốn đọc nhiều hơn, học nhiều hơn, đi nhiều nơi hơn, và làm ra nhiều thứ có ý nghĩa hơn.